Rồi, xin chào các em. Thì hôm nay chúng ta đi qua chương thứ tư, đó là phản ứng oxy hóa khử. Thì chúng ta sẽ học đó là dạng thứ nhất, xác định số oxy hóa. Và dạng thứ hai đó là chúng ta sẽ học về phương pháp cân bằng, hay gọi là thân bằng electron. Thì mục tiêu của cái dạng xác định số oxy hóa này đó là nếu được cái khái niệm số oxy hóa và nắm được cái quy tắc xác định số oxy hóa. Thứ hai nữa là chúng ta xác định được số oxy hóa của các nguyên tố trong cái hợp chất. Rồi chúng ta đi qua cái khái niệm về số oxy hóa. Thì số oxy hóa của một nguyên tử trong phân tử người ta định nghĩa là điện tích của nguyên tử của nguyên tố đó nếu giả định cái cặp electron chung nó thuộc hẳn về cái nguyên tố có độ âm điện lớn hơn. Ví dụ như phân tử HCl này thì cặp electron dùng chung lúc này nó một electron này nè, nó dồn hết về phía chlorine. Điều này dẫn đến là cái điện tích của cái hydrogen lúc này là dương 1. Như vậy chúng ta định nghĩa số oxy hóa lúc này của hydrogen là cộng 1 và số oxy hóa của chlorine là trừ 1. Đấy. Như vậy chúng ta suy ra là số oxy hóa của hydrogen là dương 1, số oxy hóa của chlorine là âm 1. Đó là cái điện tích giả định. Chúng ta xem gần như ở đây là chúng ta giả định nó là hợp chất ion luôn á, để chúng ta dễ hình dung về cái số oxy hóa này. Tương tự cho cái phân tử CaCl2 cũng vậy. Số electron, cặp electron chung này nó sẽ lệch về phía nguyên tử chlorine. Thì chúng ta biết là cái canxium nó bỏ ra hai cái electron này, nó dùng chung với hai nguyên tử chlorine. Thì lúc này nó tạo ra số oxy hóa là điện tích nó cho đi, nó lệch về nguyên tố có độ âm điện lớn hơn là 2. Như vậy nó sẽ là số oxy hóa là dương 2. Còn đối với chlorine lúc này là chúng ta thấy nó sẽ là dương, nó sẽ là âm 1 nha. Số oxy hóa của canxium là dương 2, còn số oxy hóa của chlorine là âm chỉ 1. Rồi chúng ta lưu ý cái khái niệm này. Đối với số oxy hóa thì chúng ta ghi cái dấu này, chúng ta ghi trước. Này là gọi là cái dấu cộng 3 cộng 4 gì đó. Đây người ta gọi là số oxy hóa. Nhiều em chúng ta ghi sai cái chỗ này. Số oxy hóa với điện tích K thái hành hoặc là N thái hành. Như vậy ở đây chúng ta là N1, N cộng, N trừ, này là cộng trừ N. Thì đây chính là cái điện tích của thái hành, chứ không phải là cái số oxy hóa nữa. Em nhớ nha, chúng ta lưu ý là cái số cộng, dấu cộng phía sau, đây chính là điện tích cái thái hành. Ví dụ như nguyên tử aluminum á, thì ghi theo số oxy hóa chúng ta ghi là cộng 3. Còn đối với đi theo điện tích thì lúc này chúng ta ghi là 3 cộng. Đó, chúng ta lưu ý hai cái khái niệm này. Rồi chúng ta qua cái phần quan trọng, đó là xác định số oxy hóa dựa vào các quy ước, hay gọi chúng ta sách giáo khoa chúng ta là quy tắc á. Rồi quy ước thì để cho chúng ta dễ hiểu là nó phải là vậy, đó là người ta đã quy ước rồi.
thì chúng ta không có cần phải suy nghĩ nữa. Thì quy ước thứ nhất là số oxy hóa của nguyên tử trong đơn chất thì bằng không. Nhưng mà chúng ta thấy đơn chất ví dụ như kim loại nè, hoặc là các khí đứng riêng mình nó, thì chúng ta đây chính là đơn chất, và điều đó bằng không. Đó. Rồi cái quy ước thứ hai hay gọi là quy tắc thứ hai, trong hợp chất thì số oxy hóa của hydrogen luôn luôn là dương 1. Nhớ cái này nha. Còn một số trường hợp và đặc biệt riêng thì chúng ta xét sau, thì nó đa phần nó là dương 1, trừ một số trường hợp như là NaH hoặc là CaH2 thì lúc này nó là âm 1, nhưng mà cái trường hợp này hiếm gặp lắm cho nên chúng ta loại ra. Đó. Còn số oxy hóa của oxy lạnh là trừ 2. Đó. Trừ một số trường hợp như OF2. OF2 lúc này em thấy lần này là trừ 1, này là 2 nhân trừ 1 là trừ 2, thì số oxy hóa oxy lạnh lúc này là cộng 2. Đó, lưu ý một số trường hợp riêng thì chúng ta xét sau, thì đa phần trong hợp chất nó là trừ 2. Còn đối với số oxy hóa của kim loại á, thì chúng ta lưu ý đó, nhớ 1A natri kali lithium cesi rubidi vân vân, thì chúng ta phải nhớ 1 thì số oxy hóa là dương 1. Còn nhóm 2 canxi bari beri magie bari ở trong tim vân vân, thì chúng ta đó là nhóm 2 thì số oxy hóa là dương 2. Còn đối với nhóm 3 thì chúng ta ví dụ như là nhôm thì chúng ta thường gặp là nhôm nhất, về số oxy hóa của nhóm 3 là dương 3. Rồi chúng ta qua cái quy ước thứ ba, đó là trong phân tử tổng số oxy hóa của các nguyên tử bằng không. Chúng ta ví dụ thế này, ví dụ như ammoniac thì nó muốn tồn tại trong cái tự nhiên này thì bắt buộc nó phải trung hòa, nó không trung hòa nó bay qua nó quánh này quánh kia. Đó, cho nên là nó phải trung hòa cái đã. Như vậy là tổng số oxy hóa trong cái này bằng không. Thì chúng ta biết mới nãy chúng ta quy ước cái H rồi, luôn luôn là dương 1. Như vậy chúng ta sẽ có tổng số oxy hóa trong cái hợp chất này là bằng không. Như vậy x cộng cho 3 nhân 1 thì nó bằng không. Cho nên chúng ta giải đi x bằng trừ 3. Như vậy chúng ta thấy số oxy hóa của ammonia này là trừ 3. Xin lỗi, nitrogen trong cái ammonia là trừ 3. Hoặc là chúng ta xét cái ví dụ là 2CO3 thì chúng ta nhớ 1 rồi, 1 nhân 2 là 2, 2 nhân cho 3 nhân cho trừ 2 trừ xéo. Như vậy chúng ta tổng số oxy hóa trong hợp chất là bằng không. 2 nhân cho 1 cộng cho x xì cộng cho 3 nhân trừ 2 thì nó bằng không. Lúc này chúng ta suy ra x là bằng dương 4. Như vậy cái số oxy hóa của khách bành ở trong cái hợp chất Na2CO3 này nó là dương 4. Tương tự cho HNO3 cũng vậy, chúng ta làm tương tự, tổng số oxy hóa trong hợp chất bằng không, 1 nhân cho 1 cộng cho x cộng 3 nhân trừ 2 nó bằng không. Lúc này chúng ta suy ra x bằng dương 5. Rồi H2O4 cũng làm tương tự. Chúng ta lấy 2 nhân dương 1 cộng cho x trừ cho 2 nhân 4 nhân cho trừ 2 thì nó bằng không. Chúng ta để là x bằng dương 6. Qua cái line này là chúng ta phải làm sao cho làm được cái biết được cái số oxy hóa là gì, xác định nhanh số oxy hóa để chúng ta qua chúng ta cân bằng. Rồi chúng ta qua xác định một số chất nữa nha. Ví dụ đây K2CR4, lúc này cái nhóm 1 là chúng ta có là dương 1, 2 nhân dương 1 cộng cho x cộng cho 4 nhân trừ 2 bằng không. Tổng số hợp chất, tổng số oxy hóa trong hợp chất là bằng không. Đây là cái hợp chất trung hòa về điện, tổng cái điện tích này bằng không. Như vậy chúng ta giải ra x bằng dương 6. Tương tự như là K2MnO4, đây là 2 nhân dương 1 cộng cho x cộng cho 4 nhân trừ 2. Chúng ta ra không, để chúng ta giải ra x bằng dương 6 luôn. Tương tự cho K2CR2O7,
Chúng ta 2 nhân dương 1 cộng 2x cộng cho 2 nhân trừ 2 nhân cho 7 là bằng 0. Thì hôm nay chúng ta dùng cái máy tính khi bấm cái ầm ra, đó là x bằng dương 6 luôn. Tương tự cho Mn KMnO4. Như vậy chúng ta cũng có số oxy hóa của potassium đó là dương 1, 1 nhân cho 1 cộng cho x cộng cho 4 nhân trừ 2 thì bằng 0. Ở đây các em giải ra x bằng dương 7. Rồi. Tương tự cho cái ethanol này cũng vậy, 2 nhân x 6 nhân dương 1, tại vì H lúc nào cũng là 1, O lúc nào cũng trừ 2. Như vậy là 2 nhân cho x cộng cho 6 nhân dương 1 trừ cho 2 bằng 0. Ở đây chúng ta suy ra x sẽ bằng dương 2. Rồi, tương tự cho CH2O2, dương 1 nhân 2 cộng cho 2 nhân trừ 2 cộng cho 2x. Lúc này chúng ta giải ra x bằng dương 1. Đó. Thì qua hai cái like này các em lưu ý là một số trường hợp những chất, những nguyên tố mà nó có nhiều số oxy hóa chúng ta phải gọi ra, chúng ta đặt ít thì chúng ta giải ra, vài bữa thì chúng ta nhanh rồi thì chúng ta khỏi cần đặt nữa, chúng ta xét lên đây cho nó bằng 0 thì chúng ta suy ra ít luôn. Rồi chúng ta đi qua quy ước thứ tư, đó là trong các ái ảnh số oxy hóa của nguyên tử đối với ion đơn nguyên tử hay là tổng số oxy hóa của các nguyên tử đối với ion đa nguyên tử bằng chính điện tích của cái ái ảnh đó. Thì ví dụ thế này cho nó đơn giản, ví dụ như phân tử NH4 1 cộng, lúc này thì gọi số oxy hóa của nitrogen là X, H là dương 1. Như vậy chúng ta có tổng điện tích trong cái nguyên tử đối với ion đa nguyên tử này. Thì lúc này nó là dương 1. Từ đây chúng ta suy ra là 1 nhân x cộng cho 4 nhân cho dương 1 thì nó bằng luôn cái điện tích của NH4 cộng này là dương 1. Từ đây chúng ta suy ra hết bằng chữ 3. Và một cái đặc điểm nhắc thêm là chúng ta hết sức lưu ý, đối với NH4 cộng nó là phân tử NH4NO3 thì NO3 trừ này nó không có thay đổi số oxy hóa, nó là phân tử HNO3, cho nên là chỗ này em tính nếu HNO3 hoặc là NH4 1 cộng thì chỗ này là 3 nhân cho trừ 2 là trừ 6 cộng 5 rồi cộng cho 1 bằng 0. Như vậy chúng ta xác định số oxy hóa của cái X trong cái nitrogen ở trong phân tử NH4NO3 như sau. Chúng ta lấy X, chúng ta cộng 4 nhân 1, chúng ta cộng cho 5, chúng ta cộng cho 3 nhân cho trừ 2. Lúc này bằng 0, tổng số oxy hóa trong cái hợp chất này bằng 0. Lúc này chúng ta suy ra là X bằng trừ 3. Giống như đây. Như vậy là trong NH4 cộng giống như NH4NO3, nó là trừ 3. Còn đối với SO4 2 trừ, lúc này chúng ta có tổng số oxy hóa trong hợp chất, nó cũng chính là cái điện tích 2 trừ này luôn. Như vậy chúng ta gọi x là số oxy hóa của sulfur. Lúc này là x nhân cho 1 cộng cho 4 nhân cho trừ 2 thì nó bằng luôn cái điện tích cái ái ảnh này. Thì chúng ta suy ra x là vậy là dương 6. Tương tự cho tất cả các cái nguyên tố còn lại thì chúng ta đặt x là số oxy hóa của CR. Lúc này chúng ta 2 nhân x cộng cho 2 7 nhân trừ 2 thì lúc này nó bằng trừ 2. Từ đây chúng ta suy ra x là bằng dương 6 nha. BO4 3 trừ cũng vậy, x cộng cho 4 nhân trừ 2 thì nó bằng luôn điện tích của cái ảnh này thì chúng ta bằng trừ 3. Từ đây suy ra là x là bằng dương 5. Rồi chúng ta qua phần thứ hai, đó là dạng 2, phải là phương pháp thăng bằng electron.
Thì cái phương pháp này rất là quan trọng, nó giúp cho chúng ta cân bằng được rất nhiều phương trình vướng. Thứ hai, nó giải được rất là nhiều các bài tập mà nó thuộc về dạng cân bằng electron. Rồi mục tiêu của cái bài học này chúng ta được mô tả hay gọi là tiếp cận một số phản ứng oxy hóa khử thì nó gắn liền đến với cuộc sống của chúng ta. Thì các em biết là chúng ta học thì nó bắt buộc nó phải liên quan đến cuộc sống, lúc đó chúng ta mới có thể triển khai cái tư tưởng chúng ta để phục vụ cuộc sống nhiều hơn. Còn chúng ta học mà nó chay thì nó cũng được về khai mở thôi, nhưng mà nó chưa có phục vụ vào cuộc sống. Rồi mục tiêu thứ hai đó là chúng ta cân bằng phản ứng oxy hóa khử bằng phương pháp thanh bằng electron. Rồi hiện nay chúng ta quan sát một số cái phản ứng oxy hóa khử mà nó gắn liền với cuộc sống của chúng ta. Rồi đây chúng ta quan sát một số loại phản ứng oxy hóa khử ở trong tự nhiên. Thứ nhất là phản ứng đốt than, đốt than cho sinh hoạt hàng ngày. Thì chúng ta đây cũng chính là cái CO2 khách bành, tạo ra khách bành dioxide. Đó. Hoặc là phản ứng chúng ta đốt bếp ga, đó chính là đốt các hydrocarbon, hay là CH4 hay là C4H10 vân vân. Đó là đốt các hydrocarbon. Hoặc là quá trình quang hợp của các loại cây xanh. Quá trình quang hợp của các loại cây xanh thì các em biết rằng do cái liệt cực của những cái lá cây này nó làm cho cái CO2 và nước hấp thụ thì nó tạo ra tinh bột. Thì quá trình tạo tinh bột rồi sau đó nó chuyển thành là glucose để trái cây chín gì đó, vân vân. Đây cũng chính là quá trình oxy hóa khử. Quẹt lè chúng ta thấy ở ngoài cuộc sống á, ví dụ trên các cái mé tôn hoặc các trần nhà, hay là những nơi mà có những thanh sắt ở ngoài trời thế này, hoặc là những cái vỏ tàu bằng thép vân vân, thì đa phần nó bị rỉ sắt thì do quá trình oxy hóa khử cái sắt ban đầu đã chuyển thành cái Fe2O3 chấm N nước, thì nó tạo nên cái rỉ sắt thế này. Hay là quá trình điện ngăn thép, em biết là chúng ta dùng thử như là CO, chúng ta thử các cái oxy sắt, đây là quá trình rất là quan trọng trong cái đời sống của chúng ta. Hay là quá trình hàn đường ray, đấy, hàn đường ray cũng là quá trình oxy hóa khử hay là phản ứng nhiệt nhôm, người ta vận dụng cái phản ứng hóa học để người ta hàn các loại đường ray. Hay là chúng ta thử cái nồng độ cồn ở trong máu, thử nồng độ cồn của người say xe, thì chúng ta cũng vẫn dùng phản ứng oxy hóa khử. Đó. Ở đây chúng ta thấy cái ethanol này nó sẽ được chuyển, nó làm cho cái hỗn hợp oxy hóa chuyển từ màu vàng da cam sang cái màu xanh rêu. Hoặc là trong các phản ứng của pin hoặc là ắc quy vân vân, trong các phản ứng của pin điện hay là cái ắc quy chì, thì đây chính là các quá trình oxy hóa khử. Đây là cái ắc quy chì, thì chúng ta quá trình chúng ta nạp cái axit và nạp điện vô đây vân vân, đó là quá trình oxy hóa khử. Hoặc là quá trình điện phân, thì các electron nó di chuyển lên điện cực rồi nó nhận electron thế nào, thì đây cũng chính là quá trình oxy hóa khử. Rồi chúng ta qua phần thứ hai, đó là phản ứng oxy hóa khử. Đó, định nghĩa phản ứng oxy hóa khử là gì? Là phản ứng hóa học, trong đó có sự dịch chuyển cái electron giữa các chất phản ứng, hay nói cách khác hơn, có sự thay đổi về số oxy hóa của các nguyên tử trong phân tử. Thì tất cả các phản ứng oxy hóa khử luôn luôn đồng thời xảy ra quá trình oxy hóa và cái quá trình khử. Ví dụ chúng ta xét các phản ứng sau đây, thì các em thấy
cho nhôm, phở với HCl, lúc này ra LCl3 cộng cho H2 hydrogen aluminum nha. Thì lúc này chúng ta thấy số oxy hóa có cái sự thay đổi. Nhôm từ số oxy hóa 0 lên dương 3, nãy chúng ta tính rồi. Chlorine lúc nào cũng là -1 trong mọi hợp chất. Xem như vậy nha, còn một số trường hợp riêng thì chúng ta xét sau. H thì lúc này là dương 1, lên đây đơn chất của HH0. Như vậy đây chính là một dạng phản ứng oxy hóa khử. Tương tự cho cái amonia cộng với oxygen này, lúc này là -3 lên dương 2, 0 xuống -2. Thì đây cũng chính là có sự tăng giảm số oxy hóa, -3 lên dương 2, 0 xuống -2. Như vậy đây chính là phản ứng oxy hóa khử. Và phản ứng thứ ba thì chúng ta lưu ý là sắt bên đây be, qua đây cũng là sắt be. Như vậy số oxy hóa tối đa của nó rồi. Như đây chúng ta sẽ không có cái phản, không có cái sản phẩm khử phía sau. Cho nên đây các em lưu ý là phản ứng của sắt 3 nó bảo hòa về cái hóa trị rồi. Số oxy hóa đã lớn nhất rồi. Như vậy nó sẽ không có sản phẩm khử. Như vậy nó là không là phản ứng oxy hóa khử. Trường hợp này hết sức là đặc biệt, chúng ta lưu ý. Rồi chúng ta vào các chủ đề quan trọng, đó là phương pháp thăng bằng electron. Chúng ta qua ví dụ thứ nhất, đó là cân bằng phương trình phản ứng hóa học bằng pháp thăng bằng electron, cho biết chất nào là chất oxy hóa, chất nào là chất khử. Rồi như vậy chúng ta bước thứ nhất thì các em phải xác định được số oxy hóa để chúng ta coi chất nào là chất khử, chất nào là chất oxy hóa. Ở đây thì chúng ta thấy số oxy hóa của đơn chất là 0, chlorine là -1, như vậy chỗ này sẽ là dương 1, -3, -1 nhân cho 3 là -3, chỗ này sẽ là dương 3. Như vậy số oxy hóa của hydrogen là 0. Từ đây chúng ta thấy số oxy hóa mà của nhôm hay là aluminum thì lúc này nó tăng, và số oxy hóa của H cộng 1 trong phân tử HCl nó xuống 0, như vậy nó giảm. Như vậy khử cho giảm hay gọi là tăng khử giảm hóa. Như vậy đối với những hợp chất mà có số oxy hóa tăng là chất khử, còn những hợp chất mà có số oxy hóa giảm là chất oxy hóa. Như vậy chất oxy hóa lúc này có số oxy hóa giảm thì lúc này chúng ta có HCl, nó là chất oxy hóa. Còn lại ngược lại đó là chất khử đó là nhôm. Chúng ta qua bước thứ hai, đó là viết được sau khi đã xác định nha. Sau khi đã có bước 1 viết được quá trình oxy hóa, quá trình khử, thì chúng ta viết ra thì nhôm nó sẽ lên nhôm 3 cộng, có nghĩa là cộng 3. Nó điện tích giả định của nó cho hết đi là 3 electron, như vậy điện tích giả định của nó sẽ là dương 3, đó là cộng 3. Bên này thì hydrogen nó sẽ nhận một e thành H2, thì chúng ta gấp đôi H2 này lên, đây là 2, gọi đây là H cộng. Như vậy là 2 nhân cho 1 trừ cho 0, lúc này là cộng 2 trừ. Đó, hết sức lưu ý chỗ này nha. Bước thứ ba là chúng ta nhân hệ số sao cho số electron nhường bằng số electron nhận. Sau đó chúng ta cộng hai vế của chúng là với nhau. Ví dụ như trên này chúng ta thấy là nhường 3 electron, cái này là nhận 2 electron, thì các em sẽ nhân làm sao chúng ta triệt tiêu cái electron này đi. Sau khi cộng lại thì mới gọi là phương pháp thăng bằng electron. Như ở trên chúng ta nhân cho 2, ở dưới chúng ta nhân cho 3. Thì lúc này chúng ta cộng với lại 2 nhân ra là y vô, 3 nhân cho 2 là 6H cộng. Lúc này chúng ta cộng với trái, sau đó chúng ta cộng với phải lại là Al3 cộng là 2, em nhân vô 3H2, chúng ta nhân vào. Thì ra đây chính là cái phương trình rút gọn của cái dạng ion này. Thì chúng ta mắc electron đi rồi thì ta gọi là phương pháp thanh bằng electron. Thì đây chúng ta đưa hệ số lên cái phương trình phến. Nhôm là 2, thì chúng ta đưa 2 thì 2. Các em đếm chlorine lại 3 lần 2 là 6, như vậy chỗ này là 6 HCl. 6
nguyên tử hydrogen, thì bên này chúng ta có 2 rồi, chúng ta nhân cho 3 lên. Thì đây chính là cái phương trình mà đã cân bằng theo phương pháp thăng bằng electron. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ hai, đó là giống như trên, cân bằng phương trình vững bằng phương pháp thăng bằng electron với chất nào là chất oxy hóa, chất nào là chất khử. Rồi chúng ta cũng làm như trên. Bước 1 là các em xác định số oxy hóa, và để xác định được chất oxy hóa là chất nào, chất khử là chất nào. Như vậy chúng ta xác định số oxy hóa đối với hydrogen là dương 1, 2 nhân dương 1 là dương 2, thì bên đây sẽ là trừ 2 để cho tổng diện tích là bằng 0. Còn đối với đơn chất là 0, bên này là trừ 2 nhân 2 là trừ 4, như vậy sẽ là dương 4, nó sẽ bù lại diện tích. Còn cái oxygen lúc nào cũng là trừ 2. Như vậy chúng ta có sự tăng số oxy hóa trừ 2 nên dương 4 là tăng. Như vậy cái H2S là chất khử. Còn đối với oxygen thì ngược lại, nó giảm số oxy hóa đi, thì chúng ta đây chính là chất oxy hóa. Như vậy chất oxy hóa là oxygen O2, chất khử đó là H2S, hydrogen sulfide. Rồi chúng ta giống như trên viết quá trình oxy hóa, quá trình khử ra, x từ trừ 2 lên x dương 4. Như vậy x trừ 2 lên x dương 4, chúng ta lấy 2 trừ 2 trừ cho 4, thì đó là trừ 6, rồi nó nằm bên này. Chúng ta chuyển qua bên này luôn là cộng 6 và trừ. Tương tự cho O2 cũng vậy, O2 đơn chất là 0, các em nhân này là cho 2 để nó cân bằng bên này. 2 nhân 0 là 0, trừ cho 2 nhân trừ 2, ở đây là cộng 4, như vậy nó sẽ cộng 4A. Rồi bước tiếp theo chúng ta nhân hệ số lên trên các cái bán phưởng này. Đấy. Đối với 6 và 4 thì chúng ta bội chung nhỏ nhất của nó là 12. Như vậy em nhân trên đây cho 2, nhân ở dưới cho 3. Chúng ta cộng lại, đó là 2x trừ 2, cộng cho 3O2, cộng cho 2x dương 4, cộng cho 6O2 trừ, O trừ 2. Lúc này nó mất electron rồi. Chúng ta còn cái phương trình này gọi là phương trình thăng bằng electron theo dạng ái anh. Đưa hệ số lên cái phương trình phản ứng. Như vậy chúng ta sẽ đưa lên. Ở đây 2S chúng ta lên trước. Sau đó các em oxygen là chúng ta sẽ điền sau. Ở đây là 2S thì các em thấy cái hydrogen lúc này là 4 rồi. Nên các em điền số 2 bên này trước. Sau đó em đếm oxy. 2 nhân 2 là 4, cộng 2 là 6. 6 chỗ này là thêm 3 nữa là đủ. Rồi đây chính là cái phương trình đã cân bằng theo phương pháp thăng bằng electron. Rồi chúng ta qua ví dụ thứ ba, đó là cân bằng phương trình phản ứng bằng phương pháp thăng bằng electron, giống như trên nha. Cho biết cái nào là chất oxy hóa, cái nào là chất khử. Thì các em cũng làm tương tự như trên. Bước 1 chúng ta xác định số oxy hóa của các nguyên tử trong mọi hợp chất này. Đối với là cái Cu thì đơn chất bằng 0, thằng này là dương 5, thì oxygen là trừ 2, 3 là trừ 6, cộng hết cộng là dương 1 là trừ 5, như vậy chỗ này sẽ là dương 5. CuNO3 trừ là gốc NO3 trừ là âm 1, hay nói cách khác là dương 5 cộng cho trừ 6 là âm 1, nhân cho 2 thì chỗ này sẽ là dương 2, trừ 2 chỗ này sẽ là dương 2. Rồi như vậy chúng ta xác định giảm chính là chất oxy hóa, khử cho giảm. Oxy hóa là số oxy hóa giảm. Như vậy chúng ta thấy là dương 5 xuống dương 2 giảm, như vậy HNO3 là chất oxy hóa, hay là có số oxy hóa giảm. Còn đối với Cu là chất khử, số oxy hóa tăng. Rồi viết quá trình oxy hóa, quá trình khử ra. Bây giờ các em lưu ý chỗ này. Ở bên trên thì chưa nói. Đó là quá trình oxy hóa Cu thành Cu cộng 2. Em lấy chỗ này là cộng 2 nha.
Thì đối với CO là chất khử, nhưng cái quá trình là quá trình oxy hóa CO. Lưu ý cái này nha, oxy hóa. Hoặc là sự oxy hóa CO, hay là CO bị oxy hóa cũng được. Như vậy là bị quá sự, nó đều là một chỗ. Như vậy là đối với CO là chất khử, nhưng quá trình là quá trình oxy hóa. Ngược lại nha. Còn oxy hóa, chất oxy hóa là HNO3, nhưng quá trình khử là quá trình khử N từ dương 5, có nghĩa là cộng 5 sang N cộng 2. Như vậy chúng ta có là CO nó sẽ chuyển thành CO cộng 2 cộng cho 2 rồi. Bên này cũng vậy, N từ dương 5 sang N dương 2, 5 trừ cho 2 ra phần 3. Còn bên đây là 0 trừ cho 2 ra trừ 2, trừ 2 chuyển qua bên này thành cộng 2. Rồi chúng ta cũng làm như trên, chúng ta nhân hệ số cho làm sao cộng là cho mắc nghe. 2 nhân 3 là 6, bội chung nhỏ nhất của nó là 6, như vậy là nhân cho 3 vào. Dưới này chúng ta nhân cho 2 vào, chúng ta cộng lại 3 nhân cho siêu 2 nhân n cộng 5, 3 siêu cộng 2, 2 nhân n cộng 2. Đó, thì chúng ta đưa hệ số lên phương trình. Với siêu là 3, chúng ta bỏ 3 lên trước. Sau đó chúng ta đếm cái nitrogen bên trái trước nha, bên phải trước nha. Bên phải trước, tại vì bên trái có một chỗ, bên phải tới 2 chỗ lận. Như vậy 2 nhân 3 là 6. Và chúng ta điền đây cho nitrogen là 2 nữa. 2 nhân 3 là 6, chúng ta cộng cho 2 là 8. Như vậy bên này là 8H3. Còn lại 8 chúng ta chia cho 2 thì chỗ này ra được là 4 nước. Đó. Đây chính là cái phương trình đã được cân bằng bằng phương pháp thăng bằng electron. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ tư. Cân bằng phương trình phản ứng cell bằng phương pháp thăng bằng electron, cho biết chất nào là chất oxy hóa, chất nào là chất khử. Như vậy chúng ta thấy ở đây thì các em biết là NH3 cộng cho oxy, thì đây chính là phương trình điều chế một trong những giai đoạn điều chế axit nitric. Bước thứ nhất chúng ta cũng làm tương tự, đó là xác định số oxy hóa để biết được chất oxy hóa và chất khử. Như vậy các em, bước thứ nhất chúng ta đưa số oxy hóa lên, chỗ này là dương 3 thì chỗ này là âm 3, nên chất là bằng không. NO là trừ 2 thì chỗ này là dương 2, đây là trừ 2. Như vậy em thấy là oxy giảm thì nó có sự giảm số oxy hóa. Như vậy ta nói số oxy hóa giảm, như vậy chất oxy hóa là oxygen. Còn lại đó là nitrogen là trừ 3, như vậy là tăng, thì chúng ta nói chất khử là NH3, như vậy có số oxy hóa tăng. Như vậy biết quá trình oxy hóa khử thì lúc nè oxy hóa với khử nó trái ngược nhau. Đối với quá trình khử NH3 thì chúng ta chuyển thành quá trình chất khử là NH3 thì chúng ta chuyển thành quá trình oxy hóa N-3 thành N-2. Như vậy chúng ta suy ra chỗ này N từ trừ 3 sang N-2, từ 3 trừ cho 2, lúc này chúng ta ra được là trừ 5, thì chúng ta chuyển qua bên đây thành dương 5. Tương tự cho oxygen cũng vậy, 0 qua trừ 2, 2 nhân trừ 2 là trừ 4, 0 trừ cho trừ 4 là ra được dương 4. Như vậy chỗ này chúng ta cộng 4 nè. Từ đây chúng ta cũng nhân hệ số giống như bên trên, thì các em nhân vô 5 dưới 4 là 20, chúng ta nhân ở trên cho 4 và nhân dưới cho 5. Từ đây chúng ta cộng 2 vế lẻ là 4 nhân cho N-3, 5 nhân cho oxygen 0, bên này là 4 N-2 và 10 NO2-. Chúng ta đưa hệ số lên phương trình. 4 các em đưa trước, 4 2 vế,
Như vậy bên này các em đếm 4 rồi, chúng ta đếm lại cái hydrogen. 4 nhân 3 là 12. Chúng ta điền bên đây 12 thì thêm chỗ này là 6. Oxygen 4 cộng cho 6 là 10. Như vậy chúng ta đã trở thành 10. Ở đây đã 2 rồi, chúng ta thêm 5 vào. Rồi đây chính là cái phương trình đã được cân bằng bằng cái phương pháp thanh bằng electron. Rồi chúng ta qua ví dụ thứ 5, đó là cân bằng hợp chất hữu cơ. Ví dụ chúng ta đốt cháy cái ethanol thành CO2 và nước. Đó, đây là cái nguyên liệu trong cái đốt cháy trong cái xăng E5 hiện nay á. Bước 1 chúng ta cũng xác định số oxy hóa luôn. Đó, nhưng mà đối với hợp chất hữu cơ chúng ta xác định thế nào? Thì đáng lẽ ra chúng ta tách cái nhóm CH3, CH2 ra. Nhưng cái này để đơn giản cho các em cái đầu óc mà chúng ta còn ngây thơ thì chúng ta nên gom hết lại là C2H6O luôn. Lúc này chúng ta gọi x là số oxy hóa của khách bành. 2 nhân cho x cộng cho 6 nhân cho 1 trừ cho 2 thì bằng 0. Lúc này các em thấy số oxy hóa của khách bành chỗ này là trừ 2. Tương tự cho đơn chất là 0. Khách bành ô trừ 2, chỗ này nhân 2 là trừ 4, như vậy là dương 4. Oxygen lúc nào là trừ 2. Như vậy khách bành này từ trừ 2 lên dương 4, về số oxy hóa tăng là chất khử. Oxy hóa 0 xuống trừ 2 thì chất oxy hóa là oxy, oxygen, còn chất khử là ethanol, gọi là ethanol, gọi là ancol ethylic, đó là C2H5OH. Rồi đối với các quá trình cho nhận thì chúng ta sẽ ngược lại. Đối với chất khử là CH5OH, như vậy quá trình là quá trình oxy hóa, có nghĩa là chúng ta lấy chất oxy hóa là oxy, chúng ta oxy hóa cái CH5OH này, và chúng ta lấy cái chất khử là CH5OH, chúng ta khử quá trình khử oxy nha, nó sẽ nghịch lại. Như vậy quá trình oxy hóa từ C từ trừ 2 lên C dương 4. Đó. Quá trình khử oxygen thành cái O2 trừ. Để đây là C trừ 2. 2 nhân trừ 2 là trừ 4. 2 nhân cho, nhớ đây là chúng ta điền cho 2 nha. 2 nhân 4 là 8. 8 trừ 4 trừ cho 8 ra trừ 12, chuyển qua đây là dương 12. Ở bên này là 0, chúng ta trừ cho trừ 2 thì chúng ta được dương 4E. Như vậy chúng ta thấy cái hệ số chung nhỏ nhất của 12 với 4 là 12. Chúng ta nhân ở trên cho 1, nhân ở dưới cho 3. Các em đưa cộng lại, cộng theo vế lại. Chúng ta C2 trừ 2, dưới này là 0, 3 oxygen, O0. Ở bên đây là chúng ta nhân vô là 2C dương 4, là 6 O2 trừ. O trừ 2 nha, xin lỗi, ghi chỗ này là O trừ 2 chứ không phải O2 trừ. Như vậy chúng ta đưa cái hệ số lên cái phương trình. Bên này chúng ta đã giữ nguyên rồi, chúng ta điền số 2 lên này. Sau đó các em điền cái chúng ta thấy đó, cái khách bành đã đủ rồi. Bây giờ bên này chúng ta không điền nữa thì đếm H lại. Tại vì cái oxy nó nằm riêng lẻ rồi, chúng ta đếm H 3 2. Xin lỗi, 5 cộng 1 là 6, chỗ này là 3. Bây giờ đếm cái oxy. Ở đây là oxygen là 4 cộng cho 3 là bẻ. Bẻ các em trừ đi 1 còn 6, 6 chỗ này rồi nè. Nguyên cái phần này phải là 6, 6 rồi chúng ta nhân cho 3 vô. Như vậy đây chính là cái phương trình đốt cháy ethanol thì chúng ta đã được thanh bạch bằng phương pháp thanh bạch electron. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ 6, đó là giống như trên, cho xét phản ứng H2O4 đẹp, cái này đặt nóng nha, ra SO2 và nước. Đó, chúng ta lưu ý chỗ này là đặt nóng tại vì không ghi thôi. Rồi như vậy xác định số oxy hóa của cái phương trình phản ứng bên trên. Đơn chất là 0, chỗ này chúng ta trừ 2 nhân 4 là trừ 8 cộng 2 là trừ 6, như vậy là dương 6. Và sắc này lúc nào cũng là dương 3,
tại vì SO4 2 trừ, lúc này là 2 trừ, 3 nhân trừ 2 là trừ xéo, ở chỗ này là 2 nhân cho 3 là dương 3. S là O là trừ 2 nhân cho 2 là ra trừ 4, như vậy chỗ này sẽ là dương 4. Từ đây chúng ta xác định số oxy hóa giảm đó là H2SO4, đó là S dương xéo xuống S dương 4, như vậy đó là chất oxy hóa, còn lại cái sắt là chất khử. Còn quá trình hay là sự hay là bị thì để với nó sẽ trái ngược trên này. Đối với chất khử là xét thì chỗ này là quá trình oxy hóa xét. Quá trình oxy hóa sắt không thành sắt dương be Fe0 thành Fe dương be, thì chỗ này chúng ta để cho 2 nha. 2 bên này chúng ta điền đây là 2, 2 nhân 0 là 0, trừ cho 2 nhân be là xéo, như vậy là trừ xéo bên này, chuyển qua bên đây là cộng xéo. Bên này cũng vậy, dương xéo xuống dương 4, xéo trừ cho 4 là còn lại là cộng 2, 2 trừ. Ở đây chúng ta cũng làm sao cho triệt tiêu electron bằng phương pháp thăng bằng electron. Ở trên là 6e, dưới là 2, thì chúng ta nhân ở trên cho 1, nhân dưới cho be. Chúng ta cộng lại 2 be 1 be. Đó, sau đó các em đưa cái phương trình, đưa hàm số lên phương trình vững. Đây, sắt ở đây là he, là chúng ta để he luôn. Còn bên này là x, là chúng ta điền 3 vô đây. Sau đó các em đếm bên phải lại, nhớ là bên phải có nhiều lưu huỳnh hơn, bên đây có 1. Chúng ta đếm phải trước trái sau. Be lưu huỳnh cộng với be là xéo, như vậy bên này sẽ là xéo lưu huỳnh. 6H2 thì bên này sẽ là 6H2. Đó, còn cái sắt này chúng ta điền lên đây là 2 nữa là xong. Như vậy đây chính là cân bằng phương trình phản ứng oxy hóa sắt bởi axit nitric, axit sulfuric đặc nha, gọi là danh pháp mới là sulfuric acid đó, bằng phương pháp thanh bằng electron. Rồi chúng ta qua ví dụ thứ 7. Cho nhôm phản ứng axit nitric là nhôm nitrat cộng amoni. Lúc này chúng ta tôi chèn thêm cái muối amoni vô cho chúng ta cân bằng, để chúng ta đa dạng hóa về các cái phản ứng. Rồi các em điền số oxy hóa của các nguyên tố có số oxy hóa thay đổi trong phương trình phản ứng lên. Ở đây nhôm là 0, và ở đây là nhôm là dương 3. Nhớ là NO3 là trừ 1 nha. Còn tính không này là dương 5, này trừ 2 thì đây là trừ 1. Như vậy này là âm 3 thì chỗ này sẽ là dương 3. Và số oxy hóa của NH4 cộng như trên chúng ta đã tính rồi đó. Be nhân cho trừ 2 là trừ xéo, cộng cho 5 là còn là trừ 1. Trừ 1 cộng cho 4 là còn là cộng 3. Như vậy chỗ này sẽ là 3. Như vậy chất oxy hóa là chất có số oxy hóa giảm. Như vậy HNO3 là chất oxy hóa. Còn đối với nhôm là chất khử. Còn cái quá trình thì ngược lại, nhôm là chất khử nhưng quá trình oxy hóa đó. Còn chất oxy hóa nhưng quá trình khử đó. Như vậy chúng ta viết hai quá trình oxy hóa khử ra. Quá trình oxy hóa nhôm không thành nhôm cộng 3 nha em, chứ không phải bằng cộng 3. Đấy. Nhôm chúng ta cho bên đây là cộng 3 trừ. Không trừ cho be thì ra trừ be, thì chuyển qua đây là dương be. 5 trừ cho trừ 3 là còn 5 cộng 3 là 8 e trừ. Từ đây chúng ta đồng nhất cái e này đi. Chúng ta sẽ làm mất e đi. Lúc này các em nhân cho 8 trên, nhân cho 3 dưới. Chúng ta sẽ cộng lại thì chúng ta được đây 8 nhôm cộng 3 n dương 5, 8 nhôm 3 n trừ 3. Lúc này chúng ta đưa hệ số lên phương trình. Bây giờ đưa như sau. Lưu ý cái này nha, cái này quan trọng nha. Chúng ta đưa số 8 trước, kim loại cân bằng trước. Nhớ nha, lúc nào kim loại mình ưu tiên. Và nitrogen thì chúng ta điền cái nitơ trừ 3 lên đây luôn. Bây giờ đếm nha, đếm cái này quan trọng nè. Trong cái NH4 NO3 này nó có 2 nitrogen. 2 nhân 3 là 6 nitrogen trong này. Rồi đây số 3. Số 8 trước nữa. Như vậy 3 nhân 8 24. Cộng cho xéo với xeo.
là 30 chục. 30 chục, bên này các em điền 30 chục. Rồi cái H tính sao? Cái này dễ sai nè. Dễ sai, sai là đi nhầm. Một lần làm lỡ là cả đời sung sướng ở chỗ này nha. Lưu ý cái này. 30, em phải trừ đi cái H trước này nè. Trừ 12 ra 18, chỗ này còn 9 thôi. Lưu ý chỗ này nha. Đây chính là cân bằng phương trình phản ứng bằng phương pháp thăng bằng ở trong của nhôm với axit nitric tạo ra một cái muối ammoni nitrat. Rồi chúng ta qua ví dụ thứ tém, đó là cho chlorine tác dụng với sodium hydroxide, thì lúc này tạo ra nước Chaven. Chúng ta cũng làm tương tự trên. Bước 1 là xác định số oxy hóa để nhận định được chất oxy hóa là gì, chất khử là gì, vân vân. Chúng ta đưa lên số oxy hóa, có này bằng 0, này dương 1, này trừ 1, này trừ 2 cộng 1 và ra là trừ 1, thì chỗ này là dương 1. Sau đó chúng ta xác định số oxy hóa là có cái sự gì em? Giảm số oxy hóa là từ 0 xuống trừ 1. Như vậy Cl2 thì nó vừa có tính oxy hóa vừa có tính khử luôn. Như vậy là một chất như vậy nó vừa có tính mang cái vai trò, đóng vai trò là oxy hóa và cũng là đóng vai trò là chất khử luôn. Như vậy chúng ta rút ra là chlorine vừa có tính oxy hóa vừa có tính khử trong các phương trình phản ứng điều chế nước Chaven này. Rồi chúng ta viết quá trình oxy hóa khử ra. TCl2 lên dương 1, đây là quá trình oxy hóa. Clo 0 lên clo dương 1. Đây, clo 0 này chúng ta điền đây là 2. Như vậy 0 trừ cho 2 là ra trừ 2, chuyển bên là dương 2. Dưới này là 0 trừ cho trừ 2 thì ra dương 2 chỗ này luôn. Rồi chúng ta đưa cái cân bằng lên. Đây 2 nó mất rồi, nó què rồi. Cho nên chúng ta cộng 2 gộp lại cái chlorine này. Đây là dương 1 âm 1. Rồi đó chúng ta đưa hệ số lên, chỉ cần điền số 2 lên đây là xong. Đó, 2 chlorine là điểm bên đây 2 natri. Bên đây 2 natri là 2 sodium á. Đây là 2. Là chúng ta phương trình đã cân bằng. Đây chính là cái phương trình điều chế nước Chaven. Rồi chúng ta qua cái ví dụ phức tạp, đó là ví dụ để xác định nồng độ cồn của cái người say xe. Khi say xe chúng ta thấy là nó tùy theo cái nồng độ cồn ít nhiều thì người ta dựa vào cái phương trình phản ứng oxy hóa này. Bây giờ chúng ta đi cân bằng như thế nào? Các em bước 1 của em giống như trên, ta xác định số oxy hóa ra. Đối với C2H6O nó là ethanol hay là cồn. Đó, người cứ uống rượu thì chúng ta hà hơi ra là cồn, tùy theo cái nồng độ nhiều ít. Thì cái này nhiều thì nó sẽ chuyển cái màu xanh điêu nó nhiều hơn, còn cái này ít còn ít thì chuyển màu xanh điêu nó ít hơn. Chút xíu chúng ta sẽ quan sát cái thí nghiệm. Ở đây chúng ta thấy là trừ 2 dương 6, như vậy chỗ này sẽ là dương 4, cộng 2 này là dương 4. Như vậy đây 2 chúng ta thêm đây là trừ 2. Tương tự phía sau là trừ 2 cộng 4, tạo ra trừ là dương 4, như vậy trừ 2 chỗ này lại là bằng 0, chỗ này phải làm 1. Các em nào chưa rõ thì chúng ta đặt số oxy hóa là ít nha, em giải ra từ từ. Rồi bên đây là trừ 2 của nhân cho 7 ra trừ 14. 2 nhân cho 1 cộng cho 2 nữa là trừ 14 cộng 2 ra trừ 12. Như vậy chỗ này phải là cộng 12, chúng ta đây là dương 6. Có được 4 thì nó là 2 trừ. 3 nhân trừ 2 là trừ 6, chỗ này là 2 cho dương 3 thì nó cân bằng. Rồi chúng ta xác định chất oxy hóa là có số oxy hóa giảm. Như vậy dương 6 xuống dương B là giảm. Như vậy K2CL2O bẻ. Đó là potassium dibromide. Thì nó là số oxy hóa giảm. Còn cái chất khử là cái ethanol này. Là C2H6O. Nhưng cái quá trình đó là quá trình oxy hóa ethanol. Còn ở đây là quá trình khử
khử cái chất oxy hóa này. Như vậy chúng ta viết quá trình oxy hóa khử ra. Đây. C trừ 2, C2 trừ 2, C2 trừ 1. Như vậy 2 nhân cho trừ 2 là ra trừ 4. Trừ cho 2 nhân cho trừ 1 là ra cộng 2. Trừ 4 cộng 2 là ra trừ 2. Thì nó nằm bên này là trừ 2 thì chúng ta chuyển qua là dương 2. Tương tự như CR ở đây cũng vậy, là 2 cộng 6, 2 cộng 3. 2 nhân cho xéo là 12, trừ 2 nhân 3 là xéo. Xéo trừ 12 trừ xéo ra xéo. Như vậy chỗ này là xéo. Rồi chúng ta cũng dùng phương pháp thăng bằng electron, chúng ta lấy bội chung nhỏ nhất là xéo, chúng ta nhận trên cho 3, nhận dưới cho 1. Rồi chúng ta cộng hai cái phương trình lại, b. Sau đó các em đưa cái hệ số lên phương trình. Bây giờ đưa từ từ nha. Đây em đến đây là kịch tính đây nè, đến đây nó khó đó. Cái nào mà chúng ta đã bất chia bất dịch không đổi rồi chúng ta đưa lên trước số b nè. Vậy đưa lên đây b. Đó. B số trước thì số này. Rồi đến đây chúng ta thấy hai cái này giống nhau, không cần đưa nữa. Bây giờ chúng ta phải đếm SO4 lại. Chỗ này là SO4 là 1. Dưới 3 SO4 là 4. Như vậy chúng ta sẽ điền 4 vô đây. Đó. Cái potassium là kali á, nó không đổi nha, nó để chúng ta giữ nguyên rồi. Rồi nhiệm vụ của em giờ chỉ cần là thêm cái nước bên này nữa thôi. Thì chúng ta coi nước chúng ta như thế nào nha, hoặc là oxy cũng được. Thôi oxy đi, tại vì cái SO4 này nó giống nhau rồi, giờ chúng ta chỉ cần oxy nữa thôi. Bây giờ bên đây là 7 oxy nè, cộng với 3 oxy chỗ này là 10. Ở đây là 3 rồi, như vậy chúng ta thêm đây là 7 nữa là đủ nha. Đó. Thì đây chính là cái phương trình mà chúng ta xác định cái nồng độ cồn của cái người say xe. Chúng ta hà hơi ra thì nó gặp cái hỗn hợp này, nó sẽ chuyển sang từ cái màu da cam, đây là màu da cam, nó chuyển sang cái màu xanh, gọi là xanh riêu á. Rồi chúng ta quan sát cái phản ứng bên dưới nha. Chúng ta quan sát nó chuyển thấy màu thế nào bằng cái thí nghiệm sau. Đây chính là quá trình chuyển màu sang màu xanh của CrO4 2 trừ, còn đây là chuyển màu sang màu xanh của CR2O7. Chúng ta sẽ xem cái clip sau nha. Rồi chúng ta quan sát cái phản ứng oxy hóa ethanol, gọi là đo kiểm tra nồng độ cồn ở trong cái hơi thở của cái người say xe. Thì người ta dùng cái hỗn hợp dichromate với axit uric này. Thì đây cái hỗn hợp này có màu da cam. Thì chúng ta một thời gian mà sau khi người mà có rượu á, cái hơi thở của họ gặp cái hỗn hợp này, chúng ta thấy nó oxy hóa thành Cr3 cộng. Cr3 cộng này nó có màu xanh. Đó. Từ đó cảnh sát phát hiện được trong người của anh này có cái nồng độ cồn hay không. Rồi chúng ta chuyển sang cái chủ đề là chiến cân bằng nhanh. Nãy giờ chúng ta cân bằng nó chậm rồi. Nếu mà trắc nghiệm thì chúng ta làm như thế là không có đủ giờ. Như vậy thì chỉ cho em cái phương pháp cân bằng cho nó nhanh để chúng ta trắc nghiệm như sau. Bước 1 thì chúng ta vẫn xác định số oxy hóa của các chất nha. Đưa số oxy hóa lên, đơn chất là 0. Anh này là trừ 2 nhân cho 4 là trừ 8. Cộng cho 2 ra trừ xéo. Như vậy chỗ này sẽ là dương xéo. Thằng này 2 nhân trừ 2 trừ 4, chỗ này sẽ là dương 4. 2 trừ 2 trừ 4 là dương 4. Như vậy em thấy là các bành nè, từ 0 lên dương 4 nó sẽ tăng 4. Còn cái sulfur thì nó dương xéo xuống dương 4 thì nó giảm 2. Như vậy chỗ tăng 4 với 2 này nè, thì cái em đây số 4 đây số 2 chúng ta bội chung nhỏ nhất nó là 4. Như vậy chúng ta nhân này cho 2, nhân bên này cho 1.
Đó. Như vậy chúng ta sẽ đưa hệ số lên. Chỗ giảm 2 chúng ta nhân cho 2 lên đây. Chúng ta đưa 2 lên. Đó, sau đó chúng ta điền số 2 lưu huỳnh thì bên đây phải là 2. Đó. Từ đây chúng ta thấy là 2H2 chúng ta là 2 nước. Ở đây chính là cái phương trình đã cân bằng rồi. Đó. Đây chính là phương pháp cân bằng nhanh. Chúng ta xét thêm một vài ví dụ nữa để chúng ta quen. Ở đây chính là dùng để trắc nghiệm nó nhanh. Còn tự luận mà chúng ta làm cái kiểu mới nãy là chúng ta leo núi luôn. Lưu ý ha. Rồi chúng ta qua ví dụ thứ 2 về cân bằng nhanh. Các em cũng làm tương tự. Ở đây chúng ta xác định số siêu hóa. Trừ 2 đây là dương 2. Trừ 2 nhân 3 là trừ 6 cộng 1 là trừ 5. Đây là dương 5. Đây là trừ B, đây là cộng 3. Đây trừ 2 là cộng 2. Như vậy chúng ta thấy sắc từ 0, từ dương 2 lên dương 3 là tăng 1. N, dương 5 xuống dương 2 là giảm B. Như vậy vội chung duy nhất là B. Chúng ta nhân đây cho B, nhân đây cho 1. Chỗ tăng sắc tăng B 1 chúng ta nhân cho B lên đây. B lên đây thì chúng ta sẽ nhân bên này B là có rồi nè. Và chúng ta sẽ đếm nitơ lại. Đây 1 nitơ, 3 lần B là 9, 9 cộng 1 là 10. 10 H nộ B. 10 H nộ B chúng ta chia cho 2 chỗ này ra được là 5. Đây chính là phương trình đã cân bằng xong. Đây là phương pháp cân bằng nhanh. Rồi tương tự cho FE3O4 cũng vậy. F3O4 lúc này chúng ta có hai cách để xác định. Một là số siêu hóa này là trừ 2 nhân cho 8. 4 là tém, là ra trừ tém. Thì chỗ này là cộng 8 phần 3. Hoặc là các em có thể dùng cái phương trình này. F3O4 ra FE3 cộng bên này. Cộng cho 2 trừ. B nhân chúng ta điền B lên. B sắc B. 4 oxy dần. B nhân B là 9. 9 trừ cho tém. Còn dương 1. Như vậy chúng ta sẽ cộng mọi trừ vô. Như vậy đối với hợp chất sắt từ này F3O4 thì nó sẽ cho một E. Như vậy chúng ta cũng làm tương tự. F3O4 là tăng 1 nha. Còn đối với nitrogen thì nó sẽ dương 5 xuống dương 2 giảm 3. Chúng ta nhân cho 3 và nhân cho 1. Chỗ này nhân cho 3 vô đây. Nhân lỗi 3 bên này. B lần B là chính xác thì bên này các em điền số 9 vô đây. 9 F 9 nhân 3 27 cộng 1 28. Như vậy chỗ này là 28 liter nitrogen. 28 chia cho 2 ra 10 rồi 4 của nước. Rồi. Như vậy là xong rồi đấy. Chúng ta lấy 3 cái ví dụ về cái cân bằng nhanh để cho các em có thể tham khảo thêm. Những cái gì phức tạp thêm nếu em cần thì các em cứ để cái bình luận ở bên dưới. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các em trong các bài tiếp theo. Thực tế thì đây thì chắc chắn là một điều là khó tránh khỏi những cái sai sót rồi. Và những cái nơi chúng ta học nó sẽ khác nhau. Cho nên những cái gì mà chúng ta xem, chúng ta chắt lọc lại. Những cái gì tinh tí thì chúng ta gom gọn là một chỗ để cho cái bộ não chúng ta nó hoàn thiện hơn. Xin chào và hẹn gặp lại các em.